các bạn, vẫn là Trang đây. Và hôm nay mình sẽ chơi thử slam từ Nhung Thư Shop nhé. Thì là một tuần trước hay là hơn một tuần gì đó, mình có đi ngày khai trương shop của chị Nhung và bạn Thiên Thư á, nên là mình cũng mua được vài slam về để quay cho các bạn. Rất là tiếc là mình không có quay được vlog cho các bạn vì là mình quên quay. Và slam đầu tiên mình mua ở shop của Nhung Thư là một dạng metallic slam màu bạc. Thì khi mình vào shop mình thấy rất là ngạc nhiên luôn, là những cái slam mà bản Thiên Thư làm nó rất là đơn giản. Nó chỉ là metallic slam, basic slam và cloud slam thôi, nhưng mà nó gợi lại cho mình những cái cảm giác rất là xưa, rất là kiểu như là lúc mình mới biết slam là gì vậy đó. Thì mình rất là thích metallic slam và border slam luôn, vì là mình không biết tại sao có thể pha được cái màu nó đẹp như vậy. Bây giờ thì biết rồi. Nên là mình đã mua metallic slam của bạn Thiên Thư liền luôn, vì nó gợi lại cho mình cái cảm giác như là lúc đầu mình biết slam là gì vậy đó. Thì em này lúc mình mua thì nó bị chảy tè le tét lấy ra luôn á. Nhưng mà về mình fix lại thì chơi rất là đặc luôn các bạn. Có điều là nó hơi bị hôi một xíu, vì là slam trong đây là không có bỏ hương vào. Thì mình chỉ cần bỏ một xíu hương liệu vào thì nó chơi rất là đã luôn nha. Và cái màu của nó cũng rất là đẹp luôn. Tiếp đến thì mình cũng mua một dạng metallic slam nhưng mà màu ngọc trai. Và trong đây nó có những cái cốm đủ màu rất là xinh luôn. Và cái màu này mình thấy nó rất là đẹp. Và mình rất là thích cái chất này nè. Nó không có đặc như là các em trước, nhưng mà chơi thì nó dễ hơn. Và lúc mình mua thì nó cũng chảy tè le ra, nhưng mà về mình fix nó lại thì cảm giác nó hơi chickly một xíu. Chơi nó dễ hơn là các em kia, vì em kia nó hơi bị đặc quá. Thì xin lỗi các bạn luôn là cái giọng của mình hôm nay nó kiểu nó khàn khàn, vì là không phải mình bệnh, nhưng mà kiểu là mình hơi bị stress một xíu, nên là không có thể nào mà khục như là mấy video trước được. Các bạn thông cảm nhé. Còn bạn nào mà biết cái chuyện gì đang xảy ra với mình thì các bạn có thể lên Instagram của mình. Và em này nó rất là mình nói rồi, em này nó chơi rất là đã luôn. Và mình rất là thích cái màu, tuy là nó đơn giản nhưng mà nhìn nó rất là sang và đẹp luôn các bạn ạ. Và đây là một dạng classy slam từ bạn Nhung Thư, từ bạn Thiên Thư. Và em này là một màu vàng và rất là bóng luôn. Mình nói thật là nếu là nó là một cái mặt phẳng thì mình có thể soi cái bản mặt của mình trong đó luôn. Và em này có những cái sprinkle hình hoa anh đào các bạn ạ. Và có thêm một cái charm hình con heo Peppa gì đó. Con heo này nè, đó, nhìn nó rất là dễ thương luôn đúng không? Nó có một cái màu hồng và cái mỏ của nó rất là nhọn. Và mình rất là thích chơi em này vì khi các bạn tạo bong bóng á, nó rất là đã luôn. Và nó thơm nhé, chứ không phải nó hơi bị hôi như hai em trước đâu. Nhưng mà mình không có ngửi được chính xác là cái mùi gì, mà mình chỉ biết là nó rất là thơm thôi, vì mình rất là dở ngửi mùi hương luôn. Và tạo bong bóng với em này thì thôi khỏi nói rồi, bao mà đã luôn. Đó, các bạn thấy nó có bóng không? Và rất là licky luôn nhé. Tiếp theo mình có một dạng plum slam màu hồng và có một cái charm hình con thỏ. Và em này thì nó cũng bị chảy, nhưng mà mình fix lại là được rồi. Em này các bạn cũng có thể chơi liền luôn, nhưng mà nếu các bạn fix nó lại thì nó sẽ giòn hơn. Trong đây có những cái hạt thơm thơm màu hồng nè. Mình rất là thích chơi slam với thơm thơm luôn, vì là các bạn bóp như nào thì nó cũng không có bị bể ra hay là bị gì hết. Còn nếu các bạn bóp những cái hạt mà dạng như là jumbo thì nó sẽ bị bể đúng không? Nhưng mà bóp những cái hạt thơm thơm thì nó rất là đã tay luôn, vì nó không thể nào bể được. Như mình nói đó, nếu các bạn fix nó lại thì chơi sẽ giòn hơn, nên mình cũng bỏ thêm một xíu dung dịch làm đông vào và làm lại cho nó giòn hơn. Và các bạn thấy không, nó giòn hơn là lúc đầu rất là nhiều luôn. Và cái màu của nó y hệt là background của mình. Và đây cũng là lần đầu tiên mình chơi được slam từ Nhung Thư Shop luôn đó các bạn. Bạn nào từng mua slam của Nhung Thư Shop và tới shop ngày khai trương thì hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Và đây là dạng slam cuối cùng rồi, nhưng mà mình hơi bị kiểu như là thất vọng một xíu, vì là mình nghĩ nó sẽ rất là đã luôn.
Nhưng mà không ngờ là lúc mình lấy ra thì nó bị rơi tuyết rất là nhiều và nó bị dai nữa. Nhưng mà cái trường hợp này thì các bạn có thể lùi lại cái video trước của mình nữa, thì mình có hướng dẫn khắc phục đó. Và em này mình nghĩ là do làm bằng tuyết siêu mịn nên là dễ bị như bên này. Thì khi nào có thời gian thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm bằng tuyết siêu mịn nhé. Hình như là đó giờ mình cũng chưa làm nữa. Và em này khi các bạn swirl thì nó hơi bị khó một xíu vì nó dai mà, nên là mình swirl hơi bị lâu, nên là mình phải lướt cái phần đó qua nhanh một xíu để cho các bạn coi đỡ bị chán hơn. Lúc này mình đang cố để làm cho slime nó bông hơn. Và mình cảm thấy như là em này là version 2 của em slime bóng hồi nãy vậy đó. Màu vàng đó các bạn thấy có giống không? Em này cũng được trang trí bằng những cái sprinkle hoa anh đào và cũng là màu vàng đó luôn. Và nó rơi không được tơi, nhưng mà mình cảm thấy cái mùi của nó rất là thơm. Mình cũng không biết rõ là mùi gì nhưng mà rất là thơm luôn. Ok, và video của mình tới đây cũng đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy hay thì hãy cho mình một like và đăng ký cho channel của mình nhé. Bye bye.